Rồi, xin chào các bạn nha. Bài lab tiếp theo này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về EC2 và storage của nó ha. Rồi, đầu tiên mình sẽ tìm hiểu về cái khả năng mà auto setup khi mà mình boot cái máy EC2 lên ha. Nghĩa là khi mà mình launch một cái EC2 và khi mà nó cài boot lên, nó sẽ tự động nó cài những cái lệnh shell cho mình ha. Ví dụ mình sẽ cài cái Nginx, ví dụ vậy. Rồi ok, mình sẽ vô thẳng luôn bài lab ha, cho đỡ mất thời gian. Rồi đầu tiên mình có thể tạo ra một cái key pair ha, để mình có thể dùng chung cho tất cả các máy EC2 cho đỡ tốn tài nguyên ha. Thay vì là mỗi một máy EC2 mình phải bị new một cái key pair, thì ở đây mình tạo một cái, rồi khi mình launch cái EC2 mình sẽ gắn nó vô ha, nghĩa là mình có thể sử dụng chung được. Nó sẽ copy cái public key vô thư mục của cái máy ảo EC2 của mình ha. Rồi mình vẫn login bằng tài khoản của user ha, mình không sử dụng tài khoản root. Rồi và mình sẽ vô cái VPC của mình. Rồi mình sẽ tiến hành mình vào cái EC2 ha. Rồi mình kiếm cái phần key pair đây ha, key pair. Rồi mình sẽ create một cái mình đặt tên ha, xong mình sẽ chọn mình muốn SSH từ một cái máy client Windows thì mình chọn cái BB key ha, còn mình muốn từ cái máy Ubuntu Linux thì mình xuất nó ra dạng BEM ha. Rồi ok, ở đây mình đã có sẵn rồi. Thì mình sẽ không cần tạo ha, mấy bạn có thể tạo cái key ở đây. Sau khi tạo mình sẽ download một cái file BB key về, rồi key á, và mình sẽ có một cái key nó hiện tại chỗ này ha. Rồi tiếp theo mình sẽ kiểm tra coi cái security group của mình nó có cái mở cái 443 chưa ha. Rồi security group đây, cái này cái bài lab trước mình làm nè. Rồi mình kiểm tra lại coi mình có cái HTTPS chưa ha. Rồi có rồi ha, mình đã mở anywhere. Rồi ok. Rồi ví dụ bây giờ mình muốn là khi mà mình launch một cái máy EC2 lúc mà nó boot lên lần đầu, nó boot lên nó sẽ tự động nó cài cái Nginx cho mình ha, và nó sẽ tạo ra một cái file ví dụ file HTML index đó, nó chứa cái tag H1 ha. Đó, nó sẽ lấy cái hostname của cái máy mình, nó show lên cái màn hình web ha, browser trình duyệt đó, ví dụ vậy đó, mình muốn nó tự động cái khúc này. Rồi bây giờ mình sẽ làm sao ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái máy EC2 đó, mình sẽ gắn vô cái public ha. Đó rồi, nghĩa là hiện tại là mình vẫn còn bài lab trước mình vẫn còn cái root table ha, subnet và internet gateway là mình vẫn còn đầy đủ ha. Rồi cái này mình sẽ chỉ tạo cái EC2 thôi. Rồi mình sẽ lên một cái EC2, mình đặt tên ha, lab hay gì đó tùy đó. Ok rồi mình vẫn chọn cái free ha. Đây chỗ này thay vì create new thì mình sẽ chọn đó. Cái này mình đã tạo ha. Rồi ở đây mình sẽ gắn vô cái public, mình sẽ chọn cái VPC của mình đó. Rồi mình sẽ gắn vô cái public ha, chọn public. Ok mình sẽ assign cái IP internet vô ha, enable lên. Rồi security group mình sẽ chọn cái security nãy ha, lab mình đấy. Ok rồi mình kéo xuống phần advanced đó, mình buông ra mình kéo xuống dưới cùng ha. Đó, mình sẽ thấy cái chỗ để mình dán những cái mình muốn nó auto nó chạy. Rồi ở đây mình sẽ dán cái lệnh này ha, cái lệnh path này ha. Đó. Rồi cái lệnh này nó đã làm những cái việc này đó, update
install exit ha, rồi start cái service exit lên đó, và tạo một cái file HTML index ha. Đó. Ở trong cái thư đường dẫn này đó, có cái nội dung cái file HTML là hello này ha, đó, và một cái tag của HTML H1 đó, in đậm đó. Rồi ok, mình sẽ dán vô đây, rồi xong xuôi mình sẽ lên đó ha. Rồi bây giờ mình đợi chút xíu cho nó training ha. Rồi mình sẽ mở booty, mình sẽ lấy cái IP đây ha, IP của mình. Ok, rồi mình sẽ browse tới cái file BB key của mình ha, tùy mấy bạn để chỗ nào. Rồi save, rồi EC2 gạch user. Ok, rồi đã vô ha. Và mình sẽ kiểm tra luôn cái trang web coi nó cài chưa ha. Đó, thấy không? Đó, nó đã ít ra cái dòng ha. Đó, đây, hello, xong lấy cái hostname, đó, cái biến môi trường hostname, EC2, đây là cái hostname ha. Đó. Đó. Đó, mình thấy giống ha, đây là có hostname nè, có y chang ha. Ok, đây hostname đây, đó, hostname ha. Đó, ok rồi. Rồi ví dụ mình muốn biết là nó đã chạy chưa, nó có bị báo lỗi ở đâu không. Mình sẽ sử dụng cái lệnh này ha, mình sẽ cắt cái log này ra. Ví dụ đây nó hơi nhỏ ha, mình sẽ phóng bự lên chút, yeah, trên cho lên 16 ha, apply rồi. Đó, đây là cái log đó. Mình sẽ coi nếu mà nó bị lỗi gì đó mình chưa, mình coi nó báo lỗi chỗ nào ha. Nó đại khái vậy. Rồi mình muốn xem cái status thì mình sử dụng lệnh này ha. Đó. Rồi mấy bạn để ý thấy giống chưa? Nếu mà mình đã theo dõi những cái bài mà on ramp của mình, cái bài mà cài cái Dropbox rồi xong tự động start đó, nó có cái cloud edit nè, các bạn nhớ không? Đó, nó cũng là chỗ này ha. Rồi done ha, ta search là done. Ok, rồi coi như là mình đã xong cái chỗ này ha. Rồi cái bài lab thứ hai này nó cũng tương tự thôi, nó chỉ đổi lại mấy khu lệnh chỗ này thôi. Mấy cái này nó sẽ cài cái Node.js nha, Java chỗ này ha, tại vì là Nginx đó. Rồi các bạn có thể tự làm cái này. Ok, bây giờ mình sẽ qua mình tìm hiểu về cái storage ha. Rồi vậy bây giờ mình sẽ xóa cái này ha. Trước khi xóa mình sẽ xem nó cái volume của nó. Rồi đây là cái khi mà mình tạo cái EC2 ra, có cái data nó gắn vô cái storage đó. Hồi nãy mình đã chọn là cái GB3 nè ha. Mình bấm vô thử ha.
đó, mình xem chi tiết nó một chút. Đó, loại GB3. Cái này là cái đọc ghi của nó. Đó. Ít nào của nó ha. Đó, tốc độ đọc ghi của nó. Rồi throughput ha. Rồi cái này là cái data center đặt ở đâu. Đó. Không có mã hóa ha. Đó. Cái này mình có thể nhìn thấy. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tới bên này cái máy này đi. Rồi nó đang setting down rồi ha. Rồi mình nói một cái nè, mình sẽ theo dõi cái phần storage của nó ha, cái sự lựa chọn của nó. Đây. Đó, cái phần storage còn cấu hình storage nè. Đó. Nó sẽ có 3 loại ở đây ha. EBS nè. F. Phóng to lên chút ha. Đó, FSX ha. Đó. Ở đây mình có nói nè ha. EBS nè, EFX nè. Đó. Cái này là cái loại mới ha. Đó là cái volume mà để mình nhìn thấy. Rồi cái loại này đó là cái loại để mình nhiều cái CPU nó cùng mau vô ha, nó share cái ổ mau. Đó, nó share thêm một chứa cái gì đó, nó giống như ổ share ha. Ok. Rồi ngoài ra mình còn có cái storage là dùng S3 ha, dạng object. Đó, thì để mình có thể sử dụng S3 là một cái static web. Đó, là nơi mình chứa những cái file image, đó, file CSS, file JS ha, Java đó, hoặc là chứa những backup của mình. Đó, mình bỏ lên đây ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng thử cái S3 ha, để coi nó hoạt động như thế nào. Đó. Rồi mình sẽ làm bài lab này ha. Đó, mình sẽ làm thử một cái static web bằng S3. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái S3 booking ha. Rồi mình cancel này đi, mình chuyển qua S3 ha. Rồi create. Rồi mình sẽ đặt tên ha. Rồi lab demo hay gì đó ha. Rồi ok. Rồi mình sẽ public nó ra ha, mình không sử dụng private. Đó, mình public đó, mình đó, mình bỏ dấu check này ha. Rồi ok, create đã có rồi. Rồi mình thử cái khác đi. 01 rồi. Rồi create ha. Mình check cho đây. Create. Rồi cái tên mà đặt nó đã bị trùng. Rồi ok, mình kiếm cái tên khác. Nó phải là unit ha, nó không được trùng. Rồi tiếp theo mình sẽ upload file lên ha. Đó, bây giờ mình sẽ tạo file này, đó, HTML này và một cái file hình. Đó, mình sẽ tải lên ha. Cái file hình mình sẽ đặt tên là giống vậy ha, image.png ha. Đó. Rồi bây giờ mình
sẽ tạo một cái file. Đây, mình đã có 2 file ha. Đó. Đây là file hình của mình. Đó. Rồi, đây là file index.html ha. Đó, nội dung y chang. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ click thử, mình chạy thử ha. Đó, trang web lát nữa mình chạy nó sẽ ra nội dung giống vậy ha, web tỉnh. Đó. Ok, rồi bây giờ mình upload lên, add file. Rồi mình sẽ chọn 2 cái file đó ha. Upload. Rồi mình sẽ vô tab property, mình sẽ bật chức năng static web lên ha. Property. Rồi static web. Đây. Edit. Enable lên ha. Đó. Rồi cái file của mình, tên file đã đặt tên là index.html không? Mình sẽ gõ đây. Ok. Rồi save lại ha. Rồi nó sẽ cho mình biết cái URL của trang web mình. Đây, URL đây ha. Đó, như mình bấm vô nè. Rồi, mình phải làm thêm một cái bước là policy nữa ha. Đó. Phải vô tab section, đó, và bucket policy. Đó, nếu không nó sẽ bị báo lỗi 403 ha. Đấy, đang báo lỗi 403. Rồi mình sẽ chuyển qua permission, bucket policy. Đây. Edit. Rồi. Mình sẽ dán này vô ha. Đó. Cho phép read. Rồi dán vô. Rồi mình phải sửa cái tên lại ha. Cái tên. Rồi mình copy chỗ này ha, mình dán vô thấy chỗ này ha. Ok. Rồi lưu lại. Rồi API bị nhảy sai rồi. Mình sẽ nhờ ChatGPT format lại cho mình ha. Copy. Ok. Đó, sau khi mình gắn policy mình đã cho phép nó read rồi thì là trang web nó đã chạy rồi ha. Đó. Đó, ok ha. Rồi mình đã xong cái bước test thử cái S3 ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm qua, mình sẽ tìm hiểu về cái load balancer ha. Đó, ở đây là mình sẽ sử dụng cái ALB, nghĩa là application load balancer. Đó.
Rồi bây giờ mục tiêu là mình sẽ tạo ra hai cái máy EC2 đó. Hai cái máy này nó sẽ nằm ở trên hai cái subnet khác nhau ha. Đó, rồi AMP đó, nó sẽ nằm ở trên cái public subnet đó. Thì khi mà người dùng mở trình duyệt thì net chỉ cập vô cái LP đó, nó sẽ có một cái group. Cái group này là mình group những cái máy EC2 lại nhau ha, tạo thành một group đó, để nó phân phối cái traffic round robin, nghĩa là nó sẽ load balancer giữa hai cái máy dạng round robin ha. Đó, nó sẽ dạng như vậy ha. Rồi bây giờ bài lab đầu tiên mình sẽ tạo EC2 ở cái public subnet ha. Cái bài lab sau mình sẽ tạo ở trong private subnet, nó cũng na ná với lại cái phase 1 mình đã học của bài trước ha. Rồi, ok. Rồi bây giờ mình sẽ trên mỗi máy EC2 mình sẽ sửa chút xíu để mình sẽ kiểm tra nó load balancer nó có chạy hiệu quả không ha. Đó, ví dụ như ban đầu nó sẽ load lên cái trang web của cái máy EC2 thứ nhất, sau đó mình refresh thì nó sẽ chuyển qua cái nội dung của trang web của cái máy EC2 thứ hai ha. Đó là cái mình cần làm thử để mình cho thấy là nó hoạt động cái như thế nào. Đó, đây là cái nội dung cái user data, để khi boot lên nó sẽ tự động nó chạy ha. Đó, nó sẽ tạo ra nó, ví dụ cái máy thứ nhất nó sẽ in ra màn hình là máy EC2 thứ nhất, cái máy thứ hai nó sẽ in ra màn hình là EC2 thứ hai. Đó, để mình biết được là nó có load balancer không ha. Đó. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ tiến hành tạo hai cái máy EC2 ha. Đó, nằm ở public subnet. Ok, rồi copy sẵn cái này luôn ha. Rồi, copy, rồi, mình chuyển qua EC2. Khoan đã, bây giờ xóa cái này đi ha. Lắp xong rồi mình xóa đi cho đỡ tốn tiền. Delete. Rồi nó bắt mình phải xóa những cái file trong đó trước ha. Nó phải là empty rồi thì nó mới cho mình delete. Mình delete nội dung trong đó trước. Rồi lúc này nó mới cho mình xóa. Copy cái tên dạng vô. Rồi xong rồi ha. Rồi mình sẽ chuyển qua EC2. Xong rồi luôn này. Rồi. Rồi, đặt tên web 1, web 2 đi ha, hai cái máy. Web 1. Rồi, mình không cần remote nó vô làm gì ha, không cần. Rồi, edit cái này. Rồi, public ha. Enable. Đó. Rồi. Thì cô ra màn hình đi, ví dụ gì máy 1 đi. Rồi launch.
thông thường chi ve ha. Đây. Rồi mình sẽ tạo thêm một máy nữa ha. Rồi web 2. Edit. Rồi chọn click luôn ha, click. Ok, để nó có internet. Đây là bộ này luôn. Rồi chọn cái này. Đó. Quen. Dán vô. Rồi mình sửa lại cái này ha, máy 2. Máy 2. Rồi ví dụ vậy. Rồi lên luôn ha. Ok. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái target group ha, để mình group hai cái máy lại vô một nhóm. Rồi tiếp theo bài lab ha. Đó, mình có thể test cái này cũng được ha. Đó. Rồi mình cứ test sau, thì mình tạo group trước đi. Rồi tạo group ha, target group. Đó. Rồi mình sẽ create. Đó, mình sẽ chọn instance ha. Rồi đặt cái tên. Đó, ví dụ tên gì. Đó. Đó, dev đi, ngắn gọn thôi, dev target group viết tắt ha. Rồi sử dụng HTTP ha, 180. Đó. IPv4. PPC chọn đúng của mình ha. Rồi chọn các version HTTP1 ha. Rồi health check. Đó. Đó, có dấu xuyệt. Ok. Rồi mình muốn tìm hiểu cái này, trong đây có giải thích ha. Đó, cái health check này đó, nó sẽ giúp là ví dụ như hệ thống nó tự động nó kiểm tra coi cái con web 1 hay con web 2 có con nào chết không. Nếu mà nó chết thì nó loại ra khỏi cái group ha. Lúc đó thì nó sẽ bảo đảm cho người dùng không biết được là đang có bị lỗi hay không. Đó. Đó, ví dụ mình set interval bao nhiêu. Đó. 30 giây là nghĩa gì. Đó. Là 30 giây nó sẽ check một lần ha, nó check một lần. Rồi timeout 5 giây, quá 5 giây mà không có phản hồi coi như là fail ha. Rồi cái threshold này là 2. Thì nếu mà 2 lần mà liên tiếp thì mới gọi là thành công ha. Đó, mới gọi là cái máy này còn đang healthy. Đó, còn nếu mà 2 lần mà bị fail là coi như bị lỗi ha, nghĩa là nó cho mình 2 cơ hội. Đó là mình cấu hình đây ha. Đó, mình đang để mặc định đó. Ok ha. Rồi next luôn. Rồi đây mình sẽ group lại ha. Đó, mình sẽ chọn 2 cái máy của mình. Đó. Bấm include nha. Nhớ include này nha, không bị quên chỗ này. Đó, phải include chỗ này. Đó, nó nhảy xuống đây là mình bấm next ha. Rồi create. Đó. Rồi ok rồi ha. Rồi bây giờ nếu cần thì mình có thể quay lại mình test coi 2 cái máy này nó chạy chưa. F 1 lên rồi nè. Thử ha. Hiệu đó PBS ha, bỏ tiền đây. Đó, máy 1 ha, nó bị lỗi format phông chữ thôi, máy 1. Rồi ok, máy 1 ok. Rồi. Rồi, thử test máy 2 ha. Máy 2. Chị đi. Rồi, máy 2 cũng ok rồi ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo cái load balancer cho nó. Sau khi mình đã có cái group rồi, target group rồi. Đó, tiếp tục tạo load balancer. Đó, rồi đây. Thì ở đây mình có 4 loại ha. Một gọi là application load balancer,
một loại là network load balancer, gateway load balancer, một loại là classic ha. Đó, thì tùy cái nhu cầu mà mình sẽ lựa chọn cái nào. Ở đây nó có giải thích cho mình đó, khác nhau sao ha. Đó thì ở đây mình cũng có tóm tắt nè bằng tiếng Việt cho các bạn dễ nhìn. Đó có 4 loại load balancer. Đó, dùng cho cái gì ha. Đó, ví dụ application load balancer, web API microservice. Đó. Còn network load balancer dùng TCP UDP. Nói chung là cái này nó nằm ở tầng layer 7 ha, cái này thì nó ở trở layer 4 rồi thôi. Đó. Rồi ví dụ gateway load balancer dùng cái nào cho firewall, IDS, IPS ha. Classic là cũ rồi, coi như là không dùng nữa, ra nó giấu tút dưới đây nè. Đó. Nó là legacy rồi. Rồi nó tiêu chí mình dùng đó, ví dụ như application load balancer là nó dùng ở layer 7 ha. Đó. Network layer 4, đó. Gateway layer 34 ha, ví dụ vậy. Đó. Rồi ở đây mình sử dụng application ha. Rồi mình chọn application create, rồi đặt tên, ví dụ dev application load balancer. Rồi chọn internet facing ha, chọn cái VPC của mình. Rồi ở đây nó sẽ yêu cầu cái gì, cái load balancer của mình nó yêu cầu có 2 cái public thuộc 2 cái data center khác nhau ha. Đó thấy chưa, mà ở đây thì mình mới có một cái thôi, mà lát trước mình làm mình mới tạo con cái đó. Bây giờ mình phải tạo thêm một cái public nữa ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ mở thêm một tab nữa. Rồi mình vô gì VPC ha, VPC. Rồi subnet. Rồi mình cần phải tạo thêm một cái public subnet thứ hai nữa ha, và phải khác cái data center. Đó. Thì giờ mình phải coi cái này nó đang nằm ở data center nào ha. Rồi đang nằm ở 1A ha. Giờ mình sẽ tạo ra khác cái 1A. Đó. Public. Giờ phải tạo ra khác cái 1A ha. Create subnet lab. Ok. 2 ha. Rồi chọn cái 1B. Ok ha, 1B cho nó khác. Đó. Rồi tạo cái subnet cho nó ha. Hồi nãy mình quên coi cái kia là bao nhiêu. Có thêm cái nữa coi. Mình đặt cho dễ phân biệt thôi chứ không có gì hết. Rồi IP này private 10. Rồi mình đặt là .2 đi ha. Này .2 đi. Rồi ok. Rồi đây. Rồi luôn luôn khi tạo subnet mình phải có cái routing table ha. Đó, phải có root table. Đó, public đúng không, mình chọn này, mình sẽ liên kết thêm một cái nữa ha, public. Rồi mình có 2 public ha. Đây chọn thêm cái này nữa, save lại. Rồi nhớ ha, nhớ cái root table ở đây ha. Đó. Một là mình tạo một cái root table khác, hay là mình dùng chung, đó tùy mình thôi. Đó. Ok, thì mình dùng chung thì nó sẽ sử dụng chung những cái rule trong đó. Đó. Còn mình muốn rule khác thì mình có thể mình tạo một cái root table khác ha. Rồi mà nhất định là phải khi tạo subnet là phải có root table. Ok ha. Rồi đó, ví dụ đây mình dùng chung root table thì nó sẽ đẩy ra chung cái internet gateway. Đó. Đó.
Rồi mình đã có, rồi mình quay lại chỗ này ha. Rồi chỗ này nó chưa hiện lên, mình phải tạo lại ha, create lại, create, rồi đặt tên ha, ví dụ dev lb, rồi đó nó hiện ra, bấm vô, rồi mình check lại coi phải public không nha, nó không được là private nha, phải là public. Đó, đây cũng vậy, rồi public, ok, rồi security group, rồi mình sẽ sử dụng cái lab này ha, đó nó có thứ 3 rồi listen HTTP 180, rồi ở đây mình phải chọn đúng cái target group này mình tạo nè, buông ra đó, đó cái này là cái trọng số ha, là để mình cho fit nó đi chia đều 50-50 hay là như thế nào đó, mình thay đổi cái trọng số chỗ này đó. Rồi create, rồi mình phải đợi cái này nó chuyển sang chế độ active ha thì là mới chạy được đó, hiện tại nó đang cải tạo thôi chưa có xong thì mình phải đợi một chút đó. Mình lưu ý ha, cái phần network là mình phải chọn hai cái public subnet ở thuộc hai cái data center khác nhau ha đó. Đó, mình đã làm xong bước này rồi, security group đã có rồi ha đó. Rồi bây giờ đợi nó active đó. Mình sẽ lấy cái DNS của nó ha để mình test. Rồi tranh khung đợi nó thì kéo xuống mình coi luôn đó. Xong này mình sẽ qua mình làm cái bài lab tổng hợp ha, lúc đó mình sẽ giống như gần như là giống như trong môi trường production là hai cái EC2 mình sẽ đặt ở trên cái private đó, và để hai cái máy EC2 đó nó có thể ra được internet để nó có thể download tự động nó cài cái Nginx thì bắt buộc mình phải có cái NAT gateway đúng không đó, đó là để nó ra được internet đó. Còn để người dùng có thể truy cập web của nó thì lúc đó mình sẽ có một cái application có tập launcher ha, mình sẽ kết hợp đó. Rồi mình sẽ kết hợp theo cái nữa là mình sử dụng cái S3 đó. S3 là để mình chứa một cái hình ha đó, ví dụ cái website mình có những cái hình đó, thì mình sẽ lấy cái hình ở trong cái S3 đó ra đó. Đó rồi trong môi trường production thì hai cái máy EC2 nó sẽ nằm ở hai cái private subnet khác nhau ha đó. Là để làm gì, để nó nạp thuộc hai cái data center khác nhau để nó có thể HA nhau, ví dụ một cái data center nào nó chết thì cái máy còn lại nó nằm ở một cái data center khác thì nó vẫn còn sống ha đó, nó sẽ không có downtime đó. Rồi mình sẽ sử dụng cái shell ha, chạy cái path này đó đó, đó cái Nginx nè ha đó. Xong rồi sẽ copy cái hình ở trong cái bucket S3 copy vô cái thư mục local của cái máy EC2 đó ha, rồi sau đó tạo một cái file index.html đó và để show lên cái hostname của cái máy EC2 đó và cái hình đó, đại khái giống như cái bài trước đó, nhưng mà ở đây mình kết hợp cái S3 vô ha. Rồi, sau đó mình sẽ test đó. Đây là cái quy trình ha đó. Trình duyệt người dùng truy cập vô cái application Web Manager thì nó sẽ phân phối tài nguyên vô hai cái máy EC2 ha, và cái hình nó sẽ lấy từ S3 copy về hai cái máy EC2 nó đại khái vậy. Rồi bây giờ mình kiểm tra coi cái này nó ok chưa ha. Rồi active rồi nè, rồi bây giờ mình bấm vô đó ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy cái DNS name đó, đó là cái này là cái để mình mở trang web đó, máy 1 ha đó. Bây giờ mình refresh coi nó có nhảy qua máy 2 không ha. Đó nhảy qua máy 2 này ha.
nó có thể nó có locate, thành ra nó không ấy, mình muốn thì mình vô chế độ ẩn danh test ha. Máy 2, máy 1, ok ha, đó nó ra Rubin rồi đó, ok ha. Rồi coi như là mình đã test xong cái phần application load balancer. Rồi trước khi vào bài lab kế tiếp thì giờ mình phải cần xóa đi ha, xóa đi đỡ tốn chi phí cho sạch sẽ ha, để mình làm lab kế tiếp. Rồi mình cũng thể tiến hành mình xóa từng tự thôi. Rồi xóa đi ha. Delete. Rồi tiếp theo là mình xóa tới target group ha. Đây. Delete những cái nào mà nó tốn chi phí thì mình xóa đi. Delete. Delete. Rồi xóa hai cái máy này đi ha. Cái này ok. Rồi còn gì để xóa nữa không? Hết rồi ha. Đó. Rồi giờ mình đợi nó xóa đi, rồi mình sẽ qua bài lab làm tổng hợp ha. Đó. Rồi mình qua cái bài lab tổng hợp ha. Đầu tiên mình phải kiểm tra lại coi mình đã có 2 bridge subnet rồi đúng không? Mình đã có cái đường root sợi chung root table rồi, mình cần 2 private subnet ha. Thì giờ mình sẽ cần phải tạo thêm một cái private subnet nữa. Subnet và khác cái data center ha. Rồi private subnet mình tạo thêm cái private subnet 02 ha. 2 rồi cái thằng này là 10 ha, rồi lát mình chọn là 11 đi. Ok. Rồi thằng này đang ở khu vực nào? 1A ha, rồi mình chọn 1B. Private 1B 11 rồi ok. Rồi rồi 1B ok. Rồi 10.0.11.0 24 hồi nãy kia 10 ha, đây 11 đó, dễ phân biệt. Rồi create. Rồi private rồi một cái 1A một cái 1B đúng rồi ha. Đó. Rồi một cái là 1.0 11.0 ha. Ok. Tiếp theo rồi liên quan tới subnet thì phải liên quan tới root table ha. Rồi mình cũng link cái private table này vô cái private subnet đó ha. Đây link vô. Rồi private subnet số 2 ha. Private subnet 2 xem lại. Rồi có rồi ha. Ok, xong bước này rồi kiểm tra Internet Gateway, kiểm tra đi ha. Internet Gateway rồi đã có ha, đã có rồi và đã accept vô cái VPC mình rồi ha. Rồi tiếp theo tạo NAT Gateway. Đó, bây giờ lại cái NAT Gateway ha. NAT Gateway mình cũng để cho Bluetooth ha. Rồi chủ yếu cái NAT Gateway này là dùng để cho các máy EC2
có thể sử dụng cái user data để download cái Nginx về ha. Đó. Có ra internet được đó. Rồi mình tạo NAT gateway. NAT gateway. Rồi mình create. Rồi đặt tên NAT gateway gì đó, đặt đi ha. Rồi chọn cái VPC của mình. Rồi public ha. Ok. Create. Rồi mình sẽ vô cái root table để mình chỉnh cái private root này, đẩy ra cái NAT gateway đó ha. Đó, bây giờ mình phải đợi cho nó tạo xong đã thì mình mới ấy được, chứ không là nó sẽ tạo một cái black hole ở trong cái root table ha. Đó. Ví dụ bây giờ mình vô mình tạo nè, ví dụ mình vô tạo nè, các bạn sẽ thấy là nó tạo ra một cái black hole ha. Đây ví dụ đây ha, NAT gateway xem nè, đó tạo ra black hole ha. Này là không được ha. Đó là JavaScript nó đi vô đây nó sẽ tạo, nó quăng vô cái black hole là giống như cái thùng rác vậy đó. Đó là không được. Đó bây giờ mình phải đợi cái NAT gateway này nó active, cái stack nó active thì mình mới làm cái bước kia ha. Đó, mình cần đợi một chút. Rồi tiếp theo làm gì? Security group ha. Rồi mình sẽ tạo hai cái security group. Đó, một cái dành cho cái application load balancer. Đó, và một cái dành cho cái EC2. Đó, cái dành cho load balancer thì nó sẽ ứng traffic inbound từ người dùng. Đó, họ request. Đó, thì đó là inbound port 80. Đó, và một cái security group của EC2. Đó, thì để nó ứng cái traffic từ cái application load balancer đẩy qua ha. Đó mình sẽ cần hai cái này. Rồi giờ mình kiểm tra luôn vào cái này, thấy chưa? Rồi available rồi. Rồi bây giờ mình sẽ vô đây mình tạo lại ha. Mình cái tiến hành mình remove, add lại NAT gateway, chọn lại nó ha, save lại. Đó lúc này nó active nè, thấy không? Đó, ok rồi. Rồi mình qua tiến hành qua security group. Rồi mình sẽ tạo hai cái ha. Rồi đây. Rồi một cái là cho cái application load balancer. Rồi app load balancer SG ha. Rồi là chọn VPC. Đó, tạo rule inbound. Đó, HTTP anywhere HTTP. Rồi anywhere ha. Đó rồi create. Rồi mình tạo thêm một cái nữa ha. Rồi tạo tiếp cái thứ hai để EC2 ha. Rồi, EC2 group ví dụ vậy ha. Đó rồi VPC. Rồi tạo cái inbound. Rồi inbound là hướng từ cái security group là nãy mình tạo qua ha. Như là inbound 80 sụt là này. Rồi HTTP 10 đó sụt. Custom sụt. Đâu rồi? Đây ha, nãy cái mình tạo đây. Ok. Đó. Rồi create.
Rồi mình đã có hai cái ha. Đó. Rồi mình có thể tắt cái này ở đây để mình biết ha, nói chung group hay gì đó mình có thể tắt ở đây. Đó. Rồi, ok, đây khỏi đi ha. Rồi mình đã có hai cái. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái S3 và mình up cái hình lên ha. Nhưng mà ở đây mình sẽ không public cái S3 ra mà mình để chế độ private ha. Đó. Rồi qua S3. Rồi create ha. Rồi. Rồi đặt tên. Đó. Rep web. Đó, ví dụ vậy đi ha. Rồi rồi chỗ này là không có bỏ dấu tích ha, mình giữ dấu tích ở đây. Đó. Rồi create. Rồi cái tên bị trùng 99 đi. Rồi create. Rồi upload cái hình lên ha, mình cũng lấy cái hình nãy ha. Rồi upload lên. File download. Upload. Rồi lấy cái hình thôi ha. Rồi xong. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái role để EC2 nó có thể có quyền vô S3 để lấy cái hình ra ha. Đó, bây giờ mình sẽ tạo cái policy custom cho mình. Đó. Đó, một là mình custom ra một cái cho nó chính xác, áp vô đúng cho cái booking của mình. Hai là mình có thể sử dụng cái policy mà thằng Amazon nó có sẵn nha, thì một lát nữa mình sẽ xem nó. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái phần policy ha. Rồi, mình vô policy. Đây policy. Đó. Rồi ở đây nếu mình muốn sử dụng cái policy của S3 mà nó có sẵn na ná giống đó, thì mình có thể chọn cái policy tên là này ha, Amazon S3 read only accept. Mình sẽ xem cái JSON nó thử ha. Rồi mình bấm vô đây. Này, có cái JSON ha. Rồi để mình so sánh với lại cái custom mình sẽ chuẩn bị tạo ra nó khác nhau gì. Rồi đây là cái của hàng này. Đây nó sẽ cho phép get list, xem mô tả, rồi xong nó liên quan tới object lambda đó ha, nó hơi bị rộng một chút xíu, nó trên tất cả tài nguyên đó. Còn ở đây để mình custom đó, mình chỉ định chính xác luôn đó, thì nó sẽ an toàn hơn ha. Ví dụ mình chỉ allow đó, cho nó get object thôi, nghĩa là lấy cái hình trong đó, quyền lấy cái hình trong đó trên cái tài nguyên đó, là đúng cái tên của cái S3 mình nó tạo là gì đó, mình đặt tên gì đó là mình ở đây ha, đúng cái tài nguyên ở chỗ này đó, đại khái vậy đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo ra cái policy custom cho mình ha. Đó. Rồi mình sẽ đặt tên cho policy của mình là gì đó. Rồi bây giờ mình create policy ha, đặt tên này ví dụ vậy ha. Rồi policy mình create ha. Rồi chọn JSON. Rồi mình sẽ copy cái này. Giờ mình cần phải sửa lại ha, cái tên của mình cái đi xuống cho đúng. Rồi copy. Rồi mình nhờ này nói lại ha. Rồi chắc
đó, copy mình dán vô nó nhảy ra mất cái một khóa JSON ha. Đó, bây giờ mình copy cái này rồi ở đây ha, rồi mình phải sửa là cái result này cho đúng ha. Rồi đây cái tên ha, ARN ha, demo trực đáp. Đó, bây giờ mình sửa lại cái ARN ha, mình copy đó, copy đó, ok chưa. Rồi bây giờ mình sửa lại ha, đó rồi này. Rồi đặt tên ha, đặt tên rồi yêu đặt tên này đi, cho giống luôn rồi. Rồi create. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái role ha, để mình gắn cái policy đó vô. Rồi mình đã có cái role, bây giờ mình sẽ tạo cái role ha, create cái role đó, sử dụng EC2 đó. Rồi net ha, mình chọn cái role để mình tạo đó, cái role để mình tạo nè, chọn nó ha, net. Rồi đặt tên cho cái role ha, rồi đặt tên role thì đi. Rồi rồi tên cái role ha, rồi create. Rồi ok, một lát nữa mình tạo cái EC2 rồi mình sẽ gắn cái role này vô ha, cái role có tên này vô. Rồi tiếp theo, rồi mình sẽ tạo hai cái máy EC2 ở cái Rabbit subnet ha, khác cái data center đó, giống như nãy mình tạo hai cái Rabbit ra đó. Rồi nó sẽ có nội dung này ha, đó gắn cái role vô đó. Rồi rồi cái user data thì nó sẽ chạy cái này ha đó. Rồi mình copy trước luôn đi, copy đây. Rồi cái file hình cái tên đúng ha, rồi mình phải sửa lại chỗ này nè đó, cho đúng rồi nè đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo ra cái máy EC2 ha, EC2 vô EC2. Rồi instance. Rồi tạo cái mới, rồi, đặt tên ha, rồi dụ PC1 đi. Rồi free đúng, không có nhu cầu remote vô thôi khỏi luôn. Rồi edit, rồi chọn cái PVC của mình, rồi chọn private ha. Đó, bây giờ máy này thì mình chọn private 01 đi đó. Nó khác nè, khác data center này không, này 1A này 1B này, chọn cái này trước. Rồi disable ha, không có. Rồi cái này mình chọn cái EC2 ha. Rồi bên rồi gắn cái role vô ha, đây cái role này mình tạo nè, S3 role nè đó, chọn nó ha. Rồi dán cái shell vô, rồi cần chỉnh sửa lại một chút đó.
ví dụ cái này là máy PC1, mình sửa lại ha, PC1, rồi cái S3 này ha, rồi qua đây mình coi cái đường dẫn ha, rồi copy cái này, copy, rồi ok, copy, kiểm tra kỹ lưỡng lại ha, mất công tới tạo lui, nó mất thời gian, không có gì hết trơn á. Dev, web, img, image png, rồi ok, đúng rồi ha, rồi launch, rồi GitHub, launch, rồi tạo một cái máy thứ hai ha, PC2, PC 2, free luôn, rồi edit BBC của mình ha, rồi private 02 ha, nãy chọn 01 rồi, bây giờ chọn 02, rồi disable, chọn group PC2 ha, rồi chọn cái role ha, rồi dán vô, rồi mình sửa cái này là PC2 lại ha, PC2, rồi ok, để mình theo dõi cái load balancer nó chạy như thế nào thôi, chứ thực tế thì hai cái trang web nó phải nội dung giống nhau đó, nhưng mà ở đây mình để mình biết được là khi mà load balancer thì nó sẽ chạy có đúng không ha, rồi ok, launch, rồi tiếp theo mình sẽ tạo gì, target group ha, rồi mình không cần test làm gì, ok, rồi một lát nữa mình sẽ quay lại cái chỗ này để giải thích ha, rồi bây giờ mình cứ làm tiếp, rồi tạo target group, rồi target group giống y nãy thôi, giống bài nãy thôi, cái bước này là tạo giống nãy, rồi VA, rồi instant luôn ha, đặt tên đó, dev target group, rồi 180 TTP VPC của mình ha, rồi TTP1 ha, rồi em check giữ nguyên default, rồi net, rồi chọn hai cái máy của mình, nhớ include vô ha, đó, rồi net, rồi VA, rồi tiếp theo mình tạo cái load balancer ha, rồi VA load balancer application, rồi giống y chang ha, đó bây giờ mình sẽ tạo cái application load balancer, rồi giờ chọn cái security group là cái LB này ha, đó, rồi bây giờ mình sẽ đặt tên dev b,
chọn cái PPG của mình, rồi chọn hai cái public ha, rồi public 01 ha, cái nữa public 02, đúng rồi ha, 01 02 khác nhau, rồi security group mình sẽ chọn cái LB nữa mình tạo nè, đó bỏ vô này đi, đó, chọn cái này thôi, rồi listen HTTP 80 group, chọn đúng cái group nãy ha, đó đây cái group nãy mình tạo, chọn số để 1, cái như 50 50, rồi ok, rồi đây rồi bây giờ mình phải cần đợi nó active lên ha, đó, đó. Rồi lúc đó mình mới test được ha. Rồi bây giờ mình quay lại mình giải thích, đó. Đó, trong khi nó active thì mình sẽ giải thích cái này, đó, đó. Giải thích cái chọn cái user data nè, giải thích là tại sao là ở đây mà mình không để nguyên link của cái S3 trong đây, mà mình phải copy nó về cái local trước, lý do tại sao vậy ha. Ở đây mình có giải thích cho mấy bạn biết, đó là khi mà người dùng họ mở trình duyệt lên vô cái trang web này thì ví dụ họ không có cái quyền để truy cập vô cái S3 nếu mà cái image source đó mà mình để cái đường dẫn của S3 thì họ không có quyền truy cập vô, đó thì nó sẽ báo lỗi ha, đó tại vì cái S3 mình đang set ở chế độ private, đó ví dụ nếu mà cái S3 mình để chế độ public, đó thì mình có thể tạo đường dẫn trực tiếp ở trong cái tag HTML luôn, đó. Còn đây do mình để private thì bản thân user không có quyền truy cập vô, chỉ có cái con máy EC2 nó mới có quyền truy cập vô thôi, đó thành ra cái máy EC2 nó phải vô nó copy cái file đó về cái ổ cứng local của nó trước, đó, thì khi đó thì người dùng mới có load được cái hình ảnh lên cái giao diện browser của người dùng mới thấy được ha. Đó là lý do. Đó, đây mình nói lý do ha. Đó. Rồi bây giờ mình kiểm tra lại coi nó active chưa ha. Vẫn chưa nữa. Rồi nói tiếp coi có cái gì cần giải thích hay không. Rồi cái đó thì mình sẽ test ha. Rồi đây là những cái lỗi debug nếu như là nó không chạy được thì sao đó. Đó. Nếu mình làm đúng theo cái bài đó thì nó sẽ chạy thôi. Đó, ở đây sẽ có một cái bảng lab nâng cấp ha, các bạn có thể tìm hiểu và các bạn tự làm. Thay vì dùng HTTP thì mình sẽ sử dụng HTTPS, thì cái server đó thì Amazon nó sẽ cấp cái server cho mình ha. Đó. Đó. Rồi còn ngoài ra còn có một cái auto scale group là gì, đó rồi CloudFront cộng S3 là gì ha. Đó, ở đây mình nói là ví dụ với ai mà hay làm mấy trang web phim á thì có thể dùng cái CDN ha, đó nó liên quan tới cái đó. Đó, ví dụ HTTPS ACM là gì nè, đó là cái chứng chỉ SSL TLS đó do Amazon nó cấp ha để mà bật cái 43 lên, đó nó sẽ tạo cho mình cái chứng chỉ miễn phí, đó, mình không cần tự quản lý server đó. Còn auto scaling group là gì, đó là ví dụ như cái traffic mình nó nặng quá thì nó sẽ tự tạo thêm một cái máy EC2 nữa, đó. Nó traffic tăng tự thêm EC2, giảm thì nó sẽ bớt đó. Mình sẽ cấu hình đó, ví dụ như là min là 2 instant đó, thì size là 2, max là 5, ví dụ vậy đó. Khi mà load nó tăng lên nhiều, CPU nó tăng cho 70 thì nó sẽ tự động nó thêm một ổ EC2 nữa cho mình đó, ví dụ vậy. Khi CPU giảm thì tự động xóa đi cho đỡ tốn chi phí đó. Còn liên quan tới Amazon CloudFront cộng S3 đó là làm gì, đó nó giống như CDN gì đó, đó thì người dùng có thể load được những cái dữ liệu, cái cache ở gần cái vị trí địa lý của mình nhất ha, đó nó đại khái vậy đó. Đấy, thì mấy bạn thường thấy cái này là những cái trang web mà xem phim đó, hoặc là YouTube đó, Facebook là nó sử dụng cái CDN rồi bây giờ cái bài lab mình xong thì để đỡ tốn chi phí là mình phải kiểm tra mình xóa hết những cái này ha. Rồi giờ kiểm tra lại coi nó active chưa ha. Rồi active rồi ha. Rồi bây giờ mình bấm vô đó, rồi mình kiểm tra cái DNS, rồi mình copy, rồi mình mở chế độ ẩn danh, mình test ha. Rồi
nó đang nhảy vô cái BC2 ha. Mình refresh coi. Đó, nhảy qua cái 1 rồi đấy ha. Round robin, ok ha. Rồi, nó thành công. Ok ha. Nó bị dính cache gì đó nó sẽ không nhảy, phải bấm refresh nhiều lần. Hoặc là mình vô lại ha, xóa đi, mình vô lại. Ok ha. Rồi, coi như mình đã test thành công cái load balancer ha. Bây giờ mình sẽ xóa những cái này đi. Rồi mình kết thúc bài lab ha. Những cái bước này mấy bạn tự làm được ha. Ok. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài lab này. Các bạn ở bài lab kế tiếp ha, mình sẽ bước qua cái phase 3. Ok, bye bye.